Đợt trước anh ra đây anh làm được 5 con. Cá chẽm hả? Ừ. Mà nhỏ, đợt trước nó còn nhỏ. Đợt trước nửa ký 7 lạng rồi. Mới đợt này dính được 2 con bự. Hàng bự cho bá luôn. Đặng rộng đó. Ăn sắc mé luôn, độ cái quá. Vậy nó kêu cái gì vậy? Thấy à, anh bấm máy quay. Này con gì vậy? Chát.